Hello, chị đã quay lại rồi đây. Và ngày hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các tín đồ yêu thích game cách vẽ một món đồ cực kỳ quen thuộc với các em. Đó chính là chiếc điều khiển game này. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu luôn nhé. Chị đã hoàn thành bức vẽ ngày hôm nay rồi. Các em đã xong hết chưa nhỉ? Chúc các em có thật nhiều bức vẽ đẹp và những giây phút sáng tạo không ngừng cùng Boom Boom TV nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các em ở những video sau. Bye bye.